Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel. Thì là hiện tại tình hình giãn cách xã hội ở Sài Gòn cũng đã kết thúc được một tuần rồi các bạn. Thì đây là một cái tín hiệu rất là đáng mừng ha. Tại vì người dân đã có thể quay trở lại với cuộc sống bình thường rồi. Rồi các bạn nhìn nè, mình cũng đang sạc bình cho chiếc Hyundai Tech 110 của mình để chuẩn bị đi làm ăn xa các bạn. Đó. Thì hôm nay cũng là dịp cuối tuần, cũng rảnh, đang vào buổi chiều khoảng 3 giờ chiều thì có một ông anh ở Gò Vấp, Sài Gòn, ông hẹn mình đến nhà ông chơi, để lại sẵn ổng khoe với mình cái chiếc Simpson Touring của ổng luôn. Đó, cũng hồi hộp các bạn. Ok, giờ mình sẽ nóng lòng để lên đó ha. Với lại sẵn nhờ ông ấy canh chỉnh về một số cái liên quan tới điện cho Simpson của mình. Rồi, ok, let's go. Chiếc ếch 51 độ nha mọi người. Này xe của mình nè. Nơi xe mình thì đang chỉnh lại, nhờ ông anh này chỉnh lại lửa. Đó, nó xe của ổng đó, xe độ. Thấy cái bồ quá dữ. Cái bồ ác chiến. Thì vừa mới canh lửa cho xe mình xong thì mưa lớn luôn các bạn, cho nên là hai anh em mới là tạm ngưng. Bây giờ thì cũng tạnh mưa rồi, cho nên là ông anh của mình ổng tiếp tục ổng canh lửa cho chiếc Simpson Touring của ổng. Đó, các bạn cùng xem chiếc Simpson Touring của ổng nè. Đó, xe cũng có độ một số thứ, nhưng đặc biệt quả bô là chất lượng nhất. Đó, bình xăng con thì vẫn giữ nguyên là bình xăng con zin nha các bạn, 16N34. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức âm thanh nè. Bô nổ ác chiến luôn các bạn. Rồi, kinh hồn thiệt. Đó, thứ gì mà chịu nổi. Rồi, mở đèn nè các bạn. Đó, đèn led. Đó, các bạn thấy không? Nước ngoài họ có Simpson Tuning, thì Việt Nam mình cũng có Simpson Tuning luôn. Đó, bạn hãy nghe ác chiến luôn luôn. Đó, quá dữ. Rồi, ok bạn. Thì như vậy là mình cũng đã vừa đi thăm cái người anh ở trên Gò Vấp rồi. Thì ảnh cũng đã chỉnh canh chỉnh lại lửa cho mình rồi. Bây giờ chiếc xe mình là ngon lành. Bây giờ trời cũng sắp mưa rồi các bạn. Hồi chiều này mưa một đợt rất là lớn rồi, nhưng mà hên sao nó ngưng, cho nên hai anh em tiếp tục làm. Rồi bây giờ lên mới về nè, bây giờ cũng đã gần 7 giờ tối rồi. Đó, thì giờ cũng sắp mưa nữa rồi. Ok, thì giờ mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Bye.